Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Việc Trung Quốc phát triển quân sự và muốn xoán ngôi Mỹ để thống trị khu vực châu Á-Thái Bình Dương đang khiến Washington cực kỳ lo ngại và ráo riết điều chỉnh chiến lược quốc phòng. Chẳng nhẽ Bắc Kinh đã thực sự đảo ngược thành công cán cân quyền lực. Trung Quốc càng lột xác trong lĩnh vực quân sự, Đài Loan càng bất an. Chuyên gia Mỹ nhận định Trung Quốc có thể lợi dụng lúc Hoa Kỳ lơ là bất ngờ xâm lược hòn đảo. Thiên thời địa lợi nhất là trong đợt bầu cử tổng thống Mỹ tiếp theo diễn ra vào năm 2024. Thực hư ra sao? Cũng nằm trong tầm ngắm của Trung Quốc, Ấn Độ rầm rộ kéo quân và khí tài khủng tập trận trên núi cao ở chảo lửa biên giới, quyết răn đe nước láng giềng hiếu chiến. Trong khi đó, chuyên gia Mỹ gợi ý Washington và New Delhi chính thức liên thủ, siết chặt gọng kìm với Bắc Kinh. Phía Trung Quốc lập tức khuyên Ấn Độ bán anh em xa mua láng giềng gần, chọn Mỹ là chọn thất bại cay đắng. Chưa dừng lại ở đó, Trung Quốc tố tin tặc Ấn Độ tấn công và đánh cắp thông tin tình báo. Một số tin tức đáng chú ý khác, dư luận thế giới phai nhạt niềm tin về nền dân chủ Mỹ. Quân đội Myanmar tiến hành cuộc chiến thông tin, bóc nghẹt ý kiến bất đồng trên mạng. Iran lên tiếng về mối đe dọa của Israel, nói Mỹ khiêu khích khi điều oanh tạc cơ đến khu vực. Rò rỉ tin nhắn chứng minh Úc đã thông báo trước với Pháp về AUKUS. Bất ngờ chiến binh Taliban xem đấu vật cùng người dân Kabul. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo hãng tin AP, việc Trung Quốc phát triển quân sự và muốn xoán ngôi Mỹ để thống trị khu vực châu Á-Thái Bình Dương đang khiến Washington cực kỳ lo ngại và muốn điều chỉnh chiến lược quốc phòng. Quan chức Mỹ nhìn thấy vấn đề ở nhiều mặt trận. Kho vũ khí hạt nhân không ngừng mở rộng của Bắc Kinh, sự phát triển mạnh mẽ của họ về không gian, an ninh mạng và công nghệ tên lửa. Tốc độ phát triển quân sự của Trung Quốc thật đáng kinh ngạc, trích lời tướng John Hinton, vị tướng số 2 của quân đội Mỹ, người từng chỉ huy đơn vị hạt nhân và giám sát hoạt động không quân. Ví dụ mới nhất về việc hiện đại hóa quân đội Trung Quốc chính là vụ thử vũ khí siêu vượt âm có thể bay quanh trái đất một phần trước khi hồi quyển và điều chỉnh nhắm vào mục tiêu. Hệ thống vũ khí này được thiết kế nhằm xuyên thủng lá chắn phòng thủ Mỹ, và mặc dù Bắc Kinh khăng khăng nói chỉ thử nghiệm một phương tiện không gian chứ không phải tên lửa, vụ thử đã khiến các quan chức Mỹ chấn động. Tướng Milley bày tỏ vụ thử tên lửa rất đáng lo ngại, cho thấy Trung Quốc đang rất quyết liệt hiện đại hóa quân đội. Đó không chỉ là một hệ thống vũ khí đơn thuần, trích lời ông Milley nói với Bloomberg. Năng lực quân đội Trung Quốc còn vượt xa hơn nhiều. Họ cải thiện khả năng trên không gian, an ninh mạng và sau đó quay về các miền chiến thuật truyền thống trên bộ, trên không và trên biển. Nói về cuộc đối đầu hạt nhân, hình ảnh vệ tinh của công ty Mỹ vài tháng gần đây chụp được, Trung Quốc đã bổ sung nhiều hầm phóng tên lửa, cho thấy Bắc Kinh tăng cường số tên lửa đạn đạo xuyên lục địa phóng từ mặt đất ICBM. Hans Christensen, chuyên gia hạt nhân tại Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ, nói rằng Trung Quốc có khoảng 250 ICBM đang được phát triển, gấp 10 lần con số được biên chế hiện nay. Trong khi đó, Mỹ có khoảng 400 bệ phóng ICBM hoạt động và 50 dự trữ. Các quan chức Lầu Năm Góc và nghị sĩ có quan điểm diều hâu ở Điện Capitol chỉ ra, việc Trung Quốc hiện đại hóa quân sự chính là lý do hợp tình hợp lý để Mỹ tái khởi động xây dựng kho vũ khí hạt nhân khổng lồ. Dự án có thể tiêu tốn 1 tỷ đô la Mỹ trong vòng 30 năm. Trong hàng chục năm, Mỹ đã theo dõi các khoản ngân sách quốc phòng của Trung Quốc và lo ngại Bắc Kinh có thể giành ngôi bá chủ toàn cầu. Nhưng trong khoảng 20 năm trở lại đây, Washington tập trung nhiều hơn để chống lại Al-Qaeda và các tổ chức cực đoan khác ở Iraq, Afghanistan. Chiến lược này chỉ thay đổi dưới nhiệm kỳ Tổng thống Trump vào năm 2018 đã chính thức xác định ứng phó Trung Quốc là ưu tiên quốc phòng hàng đầu cùng với đối phó Nga. Hiện Nga vẫn là mối hiểm họa chiến lược lớn hơn của Mỹ bởi kho vũ khí hạt nhân vượt trội Trung Quốc. Tuy nhiên, tướng Milley và nhiều quan chức quốc phòng khác cảnh báo Trung Quốc sẽ nhanh chóng xưng bá toàn thế giới về mặt quân sự bởi sức mạnh kinh tế của họ vượt xa Nga và đang đổ tiền khủng vào hiện đại hóa quân đội. Theo giới quan sát, việc Trung Quốc nỗ lực lột xác trong lĩnh vực quân sự không chỉ nhằm đối trọng với đại kình địch Mỹ, mà còn là bước chuẩn bị cho tham vọng bành trướng lãnh thổ. Mục tiêu cận kề nhất chính là Đài Loan. Mới đây, cựu cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ Robert O'Brien đang gióng lên hồi chuông báo động về căng thẳng ngày càng tăng ở eo biển Đài Loan. Ông cho rằng Trung Quốc có thể hành sự bất ngờ tấn công vũ trang vào Đài Loan trong cuộc bầu cử tổng thống tiếp theo của Hoa Kỳ vào năm 2024. Theo Nikkei Asia, ông O'Brien dự đoán rằng hiện Trung Quốc sẽ không làm bất cứ điều gì tác động xấu đến Thế vận hội Bắc Kinh vào tháng 2. Tuy nhiên, Bắc Kinh vẫn đang ôm nỗi lo ngại rằng cựu Tổng thống Donald Trump hoặc một nhân vật có tư tưởng thù địch Trung Quốc như cựu Ngoại trưởng Mike Pompeo sẽ nắm quyền ở Nhà Trắng vào năm 2024. Do đó, khoảng thời gian giữa Thế vận hội và cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ tiếp theo có thể là một cánh cửa mà Chủ tịch Tập tin rằng có thể tận dụng để quấy phá Đài Loan. Ông nói, vị cựu cố vấn an ninh lưu ý rằng Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa qua đã 2 lần lỡ miệng khẳng định Washington sẽ ra mặt bảo vệ hòn đảo nếu Bắc Kinh xâm lược.
Nhà Trắng sau đó bác bỏ thông điệp này để xoa dịu Trung Quốc. Tuy nhiên, theo ông O'Brien, ở thời điểm này có thể đó là sự sai sót đáng trách của vị nguyên thủ Mỹ. Tuy nhiên, nó có thể đúng ở lúc nào đó trong tương lai. Theo ông, dường như ông Biden hoàn toàn tỉnh táo. Thực chất, có thể ông chủ Nhà Trắng có một kế hoạch gieo rắc nỗi nghi ngờ trong giới lãnh đạo Trung Quốc. Bắc Kinh sẽ rơi vào trạng thái mơ hồ rằng Washington thật sự muốn gì, can thiệp bảo vệ Đài Bắc hay là không. Vị chuyên gia cho rằng chính quyền ông Biden có thể đã nắm được thông tin tình báo liên quan đến chiến lược của Trung Quốc đối với Đài Loan và những thông điệp của Tổng thống Mỹ là để chính quyền Bắc Kinh e dè, bớt manh động. Ông O'Brien nói, tôi nghĩ rằng điều rất quan trọng là các đồng minh Nhật Bản, Hoa Kỳ, Ấn Độ, Anh, Liên minh châu Âu phải nói rõ với Trung Quốc rằng cuộc xâm lược Đài Loan sẽ để lại hậu quả vô cùng nghiêm trọng, không chỉ về quân sự mà còn về kinh tế và người dân. Ông nhấn mạnh rằng Nhật Bản có lý do đặc biệt mạnh mẽ để ủng hộ hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan. Nếu Trung Quốc chiếm được Đài Loan, Nhật Bản sẽ bị chia cắt khỏi phần còn lại của Thái Bình Dương. Tất cả quốc gia phía Nam gồm Úc, New Zealand, Philippines và phần còn lại của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á. Đài Loan sẽ tạo cho quân đội Trung Quốc một chỗ đứng vững chắc cho các hoạt động ở Thái Bình Dương, ngoài cái gọi là chuỗi đảo thứ nhất, kéo dài qua các đảo Okinawa của Nhật Bản đến Philippines. Từ đó có thể cắt đứt các tuyến thương mại quan trọng đối với Nhật Bản. Ông đánh giá chính quyền ông Biden đang đưa ra các chính sách đúng đắn với Trung Quốc. Tuy nhiên, ông cảnh báo Hoa Kỳ không nên hợp tác song phương của họ về biến đổi khí hậu mà không có hành động cụ thể nào từ phía Trung Quốc. Bắc Kinh có thể đưa ra những lời hứa suông về biến đổi khí hậu để có được lợi thế về thương mại hoặc các lĩnh vực khác. Vì vậy, Mỹ cần phải cẩn thận về điều đó, ông nói. Nói về Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, ông O'Brien nói rằng Trung Quốc sẽ phá hủy toàn bộ tinh thần của CPTPP, vốn mong muốn xây dựng hệ thống thương mại tự do, cởi mở và công bằng. Tính đến thời điểm hiện tại, Đài Loan vẫn đang là rào cản lớn giữa hai ông lớn Trung Mỹ. Giới quan sát Trung Quốc nhận định Bắc Kinh và Washington cần quản lý căng thẳng về Đài Loan để tạo điều kiện cần thiết cho Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Joe Biden gặp nhau. Nếu không, cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nguyên thủ vốn được lên lịch vào cuối năm nay sẽ đổ vỡ. Đánh giá được đưa ra sau cuộc hội đàm giữa Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị và người đồng cấp Hoa Kỳ Antony Blinken tại Rome. Trong đó, ông Vương đã nhấn mạnh đối thoại là nhiệm vụ cấp bách mà hai quốc gia cần thực hiện để tránh đối đầu thêm. Điều này đã được nguyên thủ hai nước nhất trí trong cuộc điện đàm hồi tháng 9. Muốn đạt được điều đó, vị Ngoại trưởng Trung Quốc gợi ý đôi bên cần tạo các điều kiện cần thiết cho giai đoạn trao đổi tiếp theo. Theo các nhà quan sát, vấn đề tạo điều kiện cần thiết mà ông Vương đề cập chủ yếu là về việc kiểm soát căng thẳng đối với Đài Loan, trong bối cảnh Washington vẫn đang không ngừng chỉ trích Bắc Kinh, đơn phương gây hấn bắt nạt Đài Bắc, đồng thời kêu gọi thế giới ủng hộ Đài Loan trở thành thành viên của Liên Hợp Quốc. Tất cả động thái khiến Trung Quốc khó lòng giữ thái độ hòa hảo. Bên cạnh đó, Shi Jinhong, một chuyên gia về các vấn đề quốc tế của Đại học Renmin, cho biết Bắc Kinh muốn giảm leo thang căng thẳng với Washington không chỉ ở Đài Bắc mà còn ở các khu vực khác. Ông cảnh báo Mỹ nên phanh gấp để tránh hủy hoại nghiêm trọng quan hệ với Trung Quốc. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, rạn nứt giữa Bắc Kinh và Washington còn hình thành trên nhiều mặt trận khác từ thương mại, công nghệ đến nhân quyền và nguồn gốc của đại dịch Covid-19. Bắc Kinh cũng lo ngại về những nỗ lực của Hoa Kỳ nhằm xây dựng một mạng lưới liên minh ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương mà Mỹ cho rằng là cần thiết để chống lại sức mạnh quân sự ngày càng tăng của Trung Quốc. Hoa Kỳ luôn có nhiều ưu thế, khiến mọi đất nước khác phải ghen tị. Sức mạnh quân sự, sức mạnh công nghệ, các trường đại học hàng đầu và nền giải trí đỉnh cao. Thế nhưng, một giá trị nổi tiếng bậc nhất của Mỹ là nền dân chủ, lại không được đánh giá cao như nó đã từng. Theo kết quả khảo sát mới đây của Trung tâm Nghiên cứu Pew, quan điểm của người dân nhiều nước về hệ thống chính trị Mỹ đã dần xấu đi. Khảo sát tiến hành với 16.000 người trưởng thành ở 16 nền kinh tế phát triển từ tháng 3 đến tháng 5 và còn có một đợt khảo sát song song với 2.500 người Mỹ vào đầu tháng 2. Kết quả như sau, số lượng người tham gia bày tỏ niềm tin vào nền dân chủ Mỹ đã suy giảm, ít nhất là trong thời điểm hiện tại. Họ không tin mô hình dân chủ Mỹ đáng để các nước khác học hỏi. Cụ thể hơn, có đến 57% người tham gia khảo sát nói rằng nền dân chủ Mỹ là một biểu tượng đáng ngưỡng mộ của hệ thống chính trị, nhưng điều đó không còn đúng trong vài năm gần đây. Kết quả khảo sát có lẽ sẽ làm phiền lòng Tổng thống Joe Biden. Kể từ khi nhậm chức vào tháng 2, ông Biden đã cố gắng thuyết phục công chúng Mỹ và phần còn lại của thế giới tin rằng nền dân chủ Hoa Kỳ, bất chấp chứa đựng mùi vị đắng chát của sự chia rẽ đảng phái và bế tắc, nhưng vẫn ưu việt hơn các hệ thống chuyên chế như Trung Quốc, nơi mà mọi quyết định đều đến từ cấp trung ương và mọi ý kiến bất đồng đều bị bóp nghẹt, theo tờ South China Morning Post nhận định. Mặt khác, ngay cả về chính sách đối nội, ông Biden cũng cố gắng đề cao sức mạnh của nền dân chủ Mỹ. Ông muốn nhân danh giá trị dân chủ để thuyết phục những thành viên còn chần chừ trong Quốc hội rằng hãy đồng ý thông qua chi ngân sách cho cơ sở hạ tầng và chăm sóc sức khỏe của người Mỹ. Tổng thống hồi tháng trước đã nói, các hệ thống chuyên quyền nghĩ rằng thế giới đang thay đổi quá nhanh, khiến cho các nền dân chủ không thể đạt được đồng thuận để giải quyết các vấn đề. Ông Biden muốn chứng minh nền dân chủ vẫn trụ vững, tỏ ra linh hoạt, thích ứng nhanh với các biến đổi của xã hội. Dù vậy, hàng loạt tranh cãi và bê bối chính trị
trị ở Mỹ đã khiến người dân trong nước và quốc tế dần phai nhạt niềm tin. Nắm thóp những bước hụt chân vừa qua của Mỹ, phía Trung Quốc nhanh tay mượn gió bẻ măng, nhắc nhở Ấn Độ chớ liên minh với Hoa Kỳ nếu không muốn giấc mộng trở thành cường quốc bị vỡ tan. Mới đây, hai cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc là Nikki Haley và nghị sĩ đảng Cộng hòa Michael Wong đã đồng chủ biên một bài viết có nội dung đã đến lúc Mỹ chính thức hóa một liên minh với Ấn Độ, đăng trên tạp chí Foreign Policy. Trong đó, hai giới chức vạch ra cuộc rút quân thảm hại của Hoa Kỳ khỏi Afghanistan cũng như hoạt động ngoại giao của chính quyền Tổng thống Joe Biden thời gian qua đang khiến nhiều đồng minh thất vọng. Trong khi đó, các quốc gia kình địch của Washington đang ngày càng trỗi dậy mạnh mẽ và táo bạo. Do đó, Mỹ cần nâng cấp các liên minh của mình, trong đó Ấn Độ là đối tác cần phải lưu tâm. Hai vị cựu đại sứ viện dẫn Ấn Độ sở hữu lực lượng vũ trang hùng mạnh, đang là cường quốc hạt nhân và đã có lịch sử hợp tác lâu dài với Mỹ. Hai nước chia sẻ nhiều giá trị chung, do đó liên minh Mỹ-Ấn sẽ mang lại nhiều lợi ích cho đôi bên. Các tác giả tuyên bố, cũng giống như các liên minh của Hoa Kỳ với NATO, Nhật Bản và Hàn Quốc đã thay đổi nền an ninh của Mỹ trong thế kỷ 20, liên minh với Ấn Độ sẽ giúp Washington an toàn trong thế kỷ 21. Liên minh Mỹ-Ấn sẽ cho phép cả hai nước mở rộng sức mạnh toàn cầu và chống lại Trung Quốc. Nikki Haley và Michael Wong cũng chủ trương Mỹ hợp tác với Ấn Độ, một phần là mong muốn tận dụng căn cứ không quân Fakor ở Tajikistan do Ấn Độ điều hành, căn cứ không quân duy nhất có phạm vi gần để tiến hành các cuộc không kích chống khủng bố từ Afghanistan. Tuy nhiên, phía Trung Quốc chỉ ra Tajikistan là thành viên của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO và Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO do Nga lãnh đạo, có quan hệ chiến lược cao với Trung Quốc và Nga. Trong bối cảnh quan hệ giữa Mỹ, Nga và Trung Quốc trở nên căng thẳng, liệu Moscow hay Bắc Kinh có đồng ý chứng kiến máy bay quân sự Mỹ được điều động từ Tajikistan hay không? Bên cạnh đó, truyền thông Bắc Kinh cho rằng từ lâu New Delhi luôn choáng ngợp trước sức mạnh của Mỹ về quân sự, kinh tế, công nghệ. Quan hệ Ấn-Mỹ có thể giúp Ấn Độ tránh áp lực địa chính trị từ Trung Quốc và tăng đòn bẩy trong tương tác của nước này với các cường quốc khác. Tuy nhiên, với sự ra đời của AUKUS, một hiệp ước an ninh ba bên giữa Úc, Anh và Mỹ, Ấn Độ sẽ không mấy mặn mà thiết lập quan hệ đồng minh với Hoa Kỳ khi ngay cả Pháp và Liên minh châu Âu phút chốc cũng trở thành đồng minh hạng hai, bị gạt ra khỏi cuộc chơi một cách ê chề. Nếu Ấn Độ liên kết với Mỹ, rất có thể Ấn Độ sẽ phải gánh chịu những gì mà Pháp đang phải trải qua. Thời báo Hoàn Cầu viện dẫn Ấn Độ đang đặt mục tiêu trở thành cường quốc toàn cầu với sự giúp đỡ của Mỹ. Ấn Độ có thể đạt được sự công nhận một bản sắc cường quốc. Tuy nhiên, nếu Ấn Độ được Mỹ bố trí vai trò chủ lực trong mặt trận chống Trung Quốc và trở thành bia đỡ đạn trong chiến lược của Mỹ, thì người Ấn Độ chắc chắn sẽ không chấp nhận. Phía Trung Quốc nhắc nhở Ấn Độ bán anh em xa, mua láng giềng gần. Trung Quốc vốn là quốc gia quan trọng đối với an ninh và sự phát triển của Ấn Độ. Trong cuộc cạnh tranh gay gắt giữa Trung Quốc và Mỹ, nếu các nhà lãnh đạo Ấn Độ thiết lập quan hệ đồng minh chính thức với Mỹ, thì đồng nghĩa tự biến mình thành kẻ thù của Trung Quốc và sẽ vô phương trở thành một cường quốc toàn cầu thực sự. Trung Quốc luôn buông lời êm ái, nhưng trên thực tế, nước này và Ấn Độ đang có màn so kè nảy lửa ở khu vực biên giới. Hôm 1 tháng 11, Lục quân và Không quân Ấn Độ tuyên bố khởi động cuộc tập trận lớn chiến đấu trên không dọc theo biên giới với Trung Quốc ở phía đông Ladakh. Theo Times of India, cuộc tập trận sẽ kéo dài 3 ngày với sự tham gia của hàng trăm binh lính cùng hàng loạt vũ khí hạng nặng được triển khai đến khu vực có độ cao hơn 14.000 feet và nhiệt độ âm 20 độ C. Nguồn tin quân đội cho biết đây là cách Ấn Độ gửi thông điệp răn đe rõ ràng tới Trung Quốc sau vụ tên lửa Agni-5. Trong đó, những người lính nhảy dù sẽ thực hành đánh chiếm lãnh thổ phía sau phòng tuyến của kẻ thù và phối hợp với đội xe tăng tấn công kẻ địch. Trong khi đó, trực thăng sẽ thực hiện nhiệm vụ tiêu diệt các lực lượng cơ giới của đối thủ. Được biết, mục đích của cuộc diễn tập là kiểm tra khả năng phản ứng nhanh, cơ động của các binh đoàn, đảm bảo độ chính xác trong tác chiến. Trong đó, quân đội được yêu cầu triển khai đội hình nhanh chóng, nắm bắt các mục tiêu được chỉ định với tốc độ cao. Một nguồn tin cho biết việc triển khai máy bay trên địa hình núi cao đặc biệt khó khăn do nhiệt độ xuống dưới 0 độ và bầu khí quyển hiếm gặp. Trong 2 ngày tập trận tiếp theo, lính dù sẽ trấn giữ vùng lãnh thổ đã chiếm được trong cuộc tập trận mô phỏng, trong khi xe tăng của đối phương bị vô hiệu hóa bởi các trực thăng tấn công tiên tiến như Apache. Lần lượt các xe tăng chiến đấu chủ lực thiện chiến sẽ tiến lên phối hợp với lực lượng lính dù đang trấn giữ để hoàn thành các bài diễn tập chiến đấu. Được biết, kể từ khi cuộc đối đầu nảy lửa Ấn-Trung nổ ra vào tháng 4, tháng 5 năm ngoái, Ấn Độ đã triển khai một loạt các hệ thống vũ khí từ pháo Bofors M777 và K9 Vajra cho đến xe tăng chiến đấu chủ lực T-90S và T-72, hệ thống tên lửa phóng nhiều lần Smerch và Pinaka, cả tên lửa hành trình siêu thanh dọc theo đường biên giới LAC. Không quân Ấn Độ cũng đã triển khai các máy bay chiến đấu Sukhoi 30 MKI, Mirage 2000, MiG-29 và Chagor cũng như trực thăng tấn công Apache và máy bay hạng nặng Chinook ở Ladakh và các nơi khác dọc theo LAC.
Mặc dù Ấn Độ đi sau Trung Quốc về phát triển cơ sở hạ tầng ở khu vực biên giới, nhưng nước này cũng đã gấp rút xây dựng thêm các con đường, hầm chứa đạn, cầu và đường hầm chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc đụng độ tiềm tàng với nước láng giềng hùng mạnh. Cuộc đối đầu giữa Trung Ấn còn diễn ra trong lĩnh vực công nghệ. Hôm 1 tháng 11, công ty về an ninh mạng hàng đầu của Trung Quốc, Antilabs cho biết đã ngăn chặn thành công một số cuộc tấn công mạng do tin tặc Ấn Độ đứng sau. Theo Phó Kỹ sư trưởng của Antilabs, Lee Bo-sung, cho biết các vụ vi phạm an ninh mạng mà công ty này phát hiện từ tháng 3 đến nay chủ yếu nhằm vào chính phủ, các đơn vị quốc phòng và quân đội cũng như các doanh nghiệp nhà nước ở Trung Quốc, Pakistan và Nepal. Theo ông Lee, các tin tặc đã mạo danh nhân viên chính phủ hoặc quân đội và gửi email với các tệp đính kèm nội dung lừa đảo hoặc liên kết dẫn dụ người nhận truy cập vào các trang web do những đối tượng này tạo ra và thu thập mật khẩu tài khoản để đánh cắp các thông tin tình báo. Antilabs đã phát hiện ra rằng tổ chức đứng sau các cuộc tấn công đều đến từ Ấn Độ. Cho đến nay, có hơn 100 trang web lừa đảo đã được Antilabs phát hiện. Một khi các hoạt động lừa đảo mở rộng, địa chỉ email sẽ trở thành điểm khởi đầu của một làn sóng tấn công mạng mới, gây ra các mối đe dọa lớn đối với an ninh quốc gia và xã hội, cũng như dữ liệu mật của chính phủ, tổ chức và cá nhân, ông Lee lưu ý. Vị kỹ sư chỉ ra khi truy cập phải một trang web lừa đảo, thông tin đầu tiên hiển thị là thông báo như bị hạn chế hoặc cập nhật hệ thống email. Sau đó, trang web sẽ hiện ra cửa sổ yêu cầu đăng nhập lại tài khoản email. Người dùng sẽ được chuyển sang trang web đăng nhập email giả mạo mà tin tặc đã tạo ra. Ở một diễn biến khác, quân đội Myanmar tháng Tây đàn áp các cuộc biểu tình trên đường phố, khiến hơn 1.000 dân thường tử vong và bóp nghẹt quyền tự do cơ bản của công dân trên các nền tảng mạng xã hội. Theo Reuters, dẫn các nguồn tin am hiểu tình hình cho biết, quân đội Myanmar đã yêu cầu binh sĩ lập các tài khoản giả mạo để tranh cãi với cư dân mạng ủng hộ dân chủ, đồng thời tuyên truyền rằng cuộc đảo chính hồi tháng 2 là nhằm chống lại cuộc bầu cử gian lận. Quân đội Myanmar thậm chí đã phát động cuộc chiến thông tin. Đội trưởng Nithuta, người đã rời khỏi quân đội để gia nhập vào phe đối lập vào cuối tháng 2 cho biết với Reuters, các binh sĩ bị yêu cầu lập nhiều tài khoản giả, đăng tải các nội dung được soạn sẵn. Binh sĩ cũng giám sát các hoạt động kêu gọi dân chủ trên mạng và có hành động trả đũa. Phía chính quyền quân sự Myanmar chưa phản hồi yêu cầu bình luận của Reuters. Hồi tháng 9, phát ngôn viên chính quyền đã cáo buộc nhiều nhóm truyền thông và các nhà hoạt động đối lập đã lan truyền tin giả về tình hình thảm khốc ở Myanmar. Được biết, Facebook, nền tảng mạng xã hội phổ biến nhất ở Myanmar, đã cấm tài khoản của quân đội sau cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Facebook cũng cho hay họ đã khóa hàng trăm tài khoản và trang liên kết với chính quyền quân sự Myanmar kể từ năm 2018, sau khi báo New York Times đưa tin các quan chức quân đội đứng đằng sau những trang cộng đồng này, giật dây kích động bạo lực nhằm vào người thiểu số Hồi giáo Rohingya. Quân đội còn tấn công tàn bạo khiến 700.000 người Rohingya phải tị nạn, sống lưu vong từ năm 2017. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran ông Saeed Khatibzadeh hôm thứ Hai ngày 1 tháng 11 cảnh báo về mối đe dọa đến từ Israel, đồng thời cho rằng những chuyến bay do quân đội Mỹ dẫn đầu ở vùng biển Trung Đông là hành động khiêu khích. Khi được hỏi về việc Israel tung ra gói ngân sách 1,5 tỷ đô la Mỹ để phát triển năng lực oanh kích nhằm vào cơ sở hạt nhân của Iran, phát ngôn viên Khatibzadeh cho hay, Tehran không bao giờ loại trừ hay làm ngơ những mối đe dọa của Israel đối với sự ổn định và an ninh của khu vực. Bản chất của chính phủ Israel là gây ra khủng hoảng, họ phát triển dựa trên sự mất an ninh và bất ổn, trích lời ông Khatibzadeh nói trong cuộc họp báo hàng tuần. Ngoài ra, phát ngôn viên cho rằng chính phía Israel cũng phải kiên nể và thận trọng với sức mạnh quân sự cùng kho vũ khí của Iran. Trong khi đó, vào hôm Chủ nhật vừa qua, các nước Israel, Ai Cập, Ả Rập Saudi và Bahrain đã điều tiêm kích tấn công, phối hợp cùng với máy bay ném bom chiến lược của Mỹ, bay tuần hành khắp vùng Trung Đông, dạo quanh những vị trí hàng hải quan trọng, bao gồm eo biển Hormuz ở phía nam Iran. Tehran gọi đây là hành động khiêu khích, nhưng cho rằng không phải là mối đe dọa thật sự và không đáng để bận tâm. Truyền thông Úc hôm 2 tháng 3 đã đăng tải các tin nhắn giữa Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Úc Scott Morrison khi Canberra tìm cách đẩy lùi cáo buộc nói dối Paris về hợp đồng tàu ngầm trị giá hàng tỷ đô la. Vào tháng 9, Úc đã đơn phương hủy bỏ một thỏa thuận với tập đoàn hải quân của Pháp, thay vào đó chọn đóng ít nhất 12 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân sau khi đạt được thỏa thuận với Hoa Kỳ và Anh. Việc hủy hợp đồng đã gây ra rạn nứt lớn giữa hai bên. Và hôm 31 tháng 10, ông Macron đã cáo buộc ông Morrison nói dối về ý định của Úc trong vụ hợp đồng tàu ngầm, một động thái được xem là chưa từng có giữa các đồng minh. Theo các tin nhắn mà truyền thông Úc công bố, Thủ tướng Morrison đã cố gắng thiết lập một cuộc gọi với Tổng thống Macron về hợp đồng tàu ngầm vào ngày 14 tháng 9, 2 ngày trước khi thỏa thuận với Mỹ và Anh được công bố. Ông Macron đã trả lời bằng một tin nhắn rằng, tôi nên mong đợi tin tốt hay xấu cho tham vọng tàu ngầm chung của chúng ta. Đáng lưu ý là dòng phản hồi của ông Morrison không bị rò rỉ. Điều này dường như cho thấy một mặt khác rằng Úc dường như đã thông báo với Pháp về thỏa thuận AUKUS, nhưng phía Paris liên tục phủ nhận việc Canberra thông báo về việc hủy hợp đồng tàu ngầm cho đến khi công bố thỏa thuận với Washington và London.
Ông Hayden Manning, giáo sư khoa học chính trị tại Đại học Flinders, Úc, bình luận, không nghi ngờ gì nữa, Thủ tướng Morrison rõ ràng cần phải quyết tâm thuyết phục người Úc và các đồng minh rằng ông không bịa đặt và nói dối. Trong tháng này, Liên minh châu Âu đã hoãn vòng đàm phán tiếp theo về một thỏa thuận thương mại tự do với Úc do tức giận trước việc Canberra đột ngột hủy bỏ hợp đồng tàu ngầm với Paris. Chuyển sang tin tức liên quan đến hội nghị về biến đổi khí hậu COP26 của Liên Hợp Quốc đang diễn ra tại Glasgow, nơi các nhà lãnh đạo toàn cầu tìm kiếm giải pháp cứu lấy trái đất. Theo Nikkei Asia, các nhà lãnh đạo của Hoa Kỳ và Trung Quốc, hai quốc gia phát thải khí nhà kính lớn nhất thế giới, đều kêu gọi thế giới hành động vì khí hậu nhưng không đưa ra nhiều cam kết mới tại hội nghị. Phát biểu tại COP26, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định chính quyền của ông đang làm việc hết tốc lực để chứng tỏ rằng cam kết về khí hậu đã biến thành hành động chứ không phải là lời nói suông. Chúng ta sẽ hành động chứ, chúng ta sẽ làm những gì cần thiết chứ. Đây là thập kỷ mà chúng ta trả lời những câu hỏi trên, ông nói. Ông Biden tỏ ra háo hức thể hiện cam kết mới của Mỹ trong việc chống lại biến đổi khí hậu sau khi người tiền nhiệm Donald Trump từ chối thỏa thuận Paris, mặc dù ông đưa ra rất ít các sáng kiến mới của Hoa Kỳ về khí hậu. Trong khi đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình phát biểu tại hội nghị qua hình thức trực tuyến, kêu gọi các nước tập trung vào hành động cụ thể và tôn trọng các cam kết, đặt ra các mục tiêu và tầm nhìn thực tế, cố gắng hết sức tùy theo điều kiện mỗi quốc gia để đưa ra các hành động bảo vệ khí hậu. Ông Tập cũng tuyên bố không có cam kết lớn nào mới. Ông nhấn mạnh một chủ đề mà Trung Quốc thường đề cập trong các cuộc đàm phán quốc tế về khí hậu, đó là trách nhiệm của các quốc gia phát triển trong việc tài trợ cho sự chuyển dịch sang năng lượng sạch. Ông nói các nước phát triển không chỉ nên tự làm nhiều hơn mà còn phải hỗ trợ để giúp các nước đang phát triển làm tốt hơn. Trong thỏa thuận chung Paris về biến đổi khí hậu năm 2015, các nước phát triển đã hứa tài trợ 100 tỷ đô la hàng năm giúp các nước đang phát triển, nhưng trên thực tế điều này vẫn chưa được thực hiện. Vấn đề này cũng đã được Tổng thống Biden đề cập trong bài phát biểu của mình. Trong đó, ông cho biết Hoa Kỳ đã nỗ lực tăng gấp 4 lần hỗ trợ tài chính cho các nước đang phát triển vào năm 2024. COP26 đã được ca ngợi là cuộc họp quốc tế quan trọng nhất về khí hậu kể từ khi Hiệp định Paris năm 2015 được ký kết. Các quốc gia đã ký hiệp định này dự kiến sẽ gia hạn hoặc mở rộng cam kết giảm phát thải khí nhà kính nhằm hạn chế sự nóng lên toàn cầu ở ngưỡng 1,5 độ C. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã chào đón các nhà lãnh đạo với một lời cảnh báo đanh thép: thất bại không phải là một lựa chọn, thất bại là bản án tử hình. Trong lúc hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu COP26 diễn ra ở Glasgow, các nhà khoa học kêu gọi toàn xã hội phải thay đổi thói quen để chung sức ngăn thế giới ấm dần lên, bao gồm hạn chế di chuyển bằng máy bay và ô tô động cơ đốt trong. Ngoài ra, hãy hạn chế tiêu thụ thịt, hoặc nếu quá yêu thích mùi vị các loại thịt, bạn có thể cân nhắc loại thịt được nuôi cấy trong phòng thí nghiệm. Hiện nay, các nhà khoa học tại Đại học Osaka, Nhật Bản đang sử dụng máy in 3D để sản xuất thịt bò Wagyu trứ danh, với hy vọng phương pháp này có thể giúp ứng phó với khủng hoảng thiếu lương thực và protein trong tương lai. Hiện phòng thí nghiệm ở Osaka chỉ nuôi cấy thịt bò ở dạng xay nhuyễn, nhưng nhóm nghiên cứu đặt mục tiêu mô phỏng được vân cẩm thạch đặc trưng của Wagyu, giúp phân biệt loại thịt đắt đỏ này với những kiểu thịt bò khác. Giáo sư Michiya Matsusaki và các cộng sự ban đầu chiết xuất tế bào từ giống bò đen Nhật Bản, sau đó sử dụng máy in 3D sinh học để tạo ra từng sợi cơ, mạch máu và mỡ. Họ tự tay ghép các sợi lại với nhau để tạo ra thịt. Hiện phải mất tới 4 tuần để tạo ra 1 cm khối Wagyu với chi phí 10.000 yên, khoảng 89 đô la Mỹ một gram. Giáo sư Matsusaki cho biết một khi quy trình được tinh giản và tự động hóa, thịt có thể được sản xuất đại trà trong vòng 5 năm và giúp làm giảm giá thành. Bằng cách phát triển thịt chỉ từ một vài tế bào, giáo sư Nhật Bản hy vọng một ngày nào đó thịt Wagyu của ông có thể hỗ trợ giải quyết vấn đề thiếu lương thực. Ông cũng tin rằng công nghệ này có thể được áp dụng cho y học tái tạo. Ông nói nếu thay thế tế bào người vào quy trình nuôi cấy, chúng tôi có thể cấy ghép cơ người, chẳng hạn như cơ đùi vào nơi bị khuyết. Theo ước tính của công ty dịch vụ thông tin Global Information, thị trường thịt làm từ tế bào có thể tăng lên 2,79 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030 từ mức 1,64 triệu ở hiện tại. Theo Reuters, các mối quan tâm về môi trường và đạo đức xung quanh ngành công nghiệp giết mổ cũng đã thúc đẩy nhiều người chuyển sang chế độ ăn nhiều rau và thử các loại thịt được tạo ra trong phòng thí nghiệm. Thịt sạch được các nhà khoa học coi là một bước đột phá tiềm năng trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, bởi vì theo Liên Hợp Quốc, hoạt động chăn nuôi chiếm khoảng 14,5% lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính trên toàn cầu, và đất dùng cho nông nghiệp chính là nguyên nhân chính dẫn đến nạn phá rừng. Tại thủ đô Kabul, hàng chục người đàn ông cùng với vài chiến binh Taliban đã ngồi cùng nhau thành vòng tròn để xem đấu vật vào ngày thứ Sáu thánh lễ. Ahmad Farid, vận động viên đấu vật nghiệp dư 27 tuổi cho biết, trong suốt 3 năm qua, mỗi tuần anh đều tới địa điểm thi đấu để nâng cao kỹ năng của mình, và Taliban không ngăn cản điều đó khi lực lượng Hồi giáo chiếm quyền lực từ tháng 8. Farid nói thêm, dù thay đổi chính quyền nhưng sân đấu vật vẫn như cũ. Chúng tôi đến đây vào mỗi thứ Sáu và Taliban chẳng có biện pháp hạn chế nào, thậm chí vài chiến binh còn cổ vũ hay cùng xem thi đấu với chúng tôi. Trong lần cai trị Afghanistan
Afghanistan cách đây 2 thập kỷ, Taliban đã cấm tuyệt đối truyền hình, hầu hết sản phẩm âm nhạc thương mại và video games, đồng thời đưa ra hình phạt rất nghiêm khắc với những người vi phạm. Trong lần trở lại nắm quyền này, Taliban khẳng định sẽ cho phép các hoạt động văn hóa miễn là không trái với luật Sharia và văn hóa Hồi giáo Afghanistan. Về đối vật, nhiều chiến binh Taliban cho biết là fan ruột của bộ môn này. Mặt khác, Taliban vào hôm 30 tháng 10 kêu gọi Mỹ và các nước công nhận chính quyền Afghanistan. Nếu điều này thất bại và tài sản của quốc gia vẫn bị đóng băng ở nước ngoài, khủng hoảng kinh tế và nhân đạo chắc chắn sẽ xảy ra thảm khốc, khiến cho toàn cầu cùng gánh chịu hậu quả. Hiện không có bất kỳ nước ngoài nào thừa nhận chính quyền của Taliban và hàng tỷ tài sản của chính quyền Afghanistan vẫn bị đóng băng ở Mỹ, châu Âu. Trong khi đó, nhiều người ở Kabul nói với Reuters, Taliban dường như không có kế hoạch nào để vực dậy nền kinh tế và ngăn ngừa khủng hoảng nhân đạo, dù tình trạng đói khát, không nơi nương tựa của hàng vạn người sẽ càng trầm trọng hơn khi mùa đông tràn về. Một đàn hươu đỏ hoang dã lần đầu tiên được máy bay không người lái phát hiện khi chúng băng qua sông trong cánh rừng ở tỉnh Aksu, thuộc khu tự trị Tân Cương, miền Tây Bắc Trung Quốc vào hôm thứ Năm. Đây là những cá thể hươu đỏ Tarim, hay còn gọi là hươu Zakhan, đang chạy qua dòng sông Tarim với xung quanh là rừng liễu vàng phối màu hài hòa với dòng sông xanh sẫm, tạo nên khung cảnh thiên nhiên lãng mạn vào cuối thu. Để bảo vệ loài hươu Tarim, Cục Lâm nghiệp cùng các cơ quan lâm nghiệp địa phương đã phối hợp thực hiện dự án mở rộng quần thể hươu đỏ từ tháng 8 năm 2010. Nhờ những nỗ lực bảo tồn của địa phương, số lượng hươu đỏ đã tăng từ gần 500 lên hơn 1.200 cá thể đến hiện nay. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.